Mở đầu chương trình chúng ta nghe bài Anh ở đầu sông em cuối sông, nhạc Phan Quỳnh Điểu, thơ Hoài Vũ, giọng cổ Mai Thanh Phượng. Sau năm 75, Hoài Vĩnh Phúc thỉnh thoảng vẫn còn hát diễn, nhưng do sức khỏe ông không xuất hiện nhiều trước công chúng. Tuy không đi hát nhiều, ông vẫn là một trong những nghệ sĩ cải lương được khán giả mến mộ và ghi nhớ với giọng hát ngọt ngào, truyền cảm, đậm chất Nam Bộ. Mời quý thính giả cùng nghe dòng ca Hoài Vĩnh Phúc thể hiện cùng Bạch Tuyết bài ca này. Anh ở đầu sông em cuối sông, uống chung dòng nước tràm cỏ đông. Xa nhau đã chín ba mùa lúa, chưa ngày gặp lại nhớ mến mong. Ôi bạt ngàn chân trời miền Hà tím tình. Tin cả đầu sông cuối bãi, những dòng thơ gửi lại bên ân tình. Bên nước giao duyên với tất cả giả chân thành, từ buổi quen nhau trên sông nước hai đứa đôi bờ, nhưng chung một dòng sông. Em đưa nhẹ mái chèo trên mặt nước dàm cỏ đông, nắng lên cao cho đôi má thêm hồng. Em bảo anh rằng dù cách bên ngăn sông, em vẫn một lòng chờ anh mãi mãi. Tình đôi mươi vẫn nở giữa tâm hồn. Đời chờ nhau ta uống nước chung dòng. Cõi bàn thưa bay bay từng xác lá, thu về rồi cho thương nhớ mênh mông. Nhìn đàn chim quất vãng giữa không trung, cơn gió đồng nhẹ nhàng trên sông lúa. Trên bên cũ chắc em còn nhớ, mình hẹn ngày nào đôi lứa được tròn duyên. Bye.
rồng đất quê ta săn săn triền lá giặc nhây vào lá hoa rừng trông nước quê ta dập dềnh tôm cá giặc lội vào nước rừng thân anh ở đầu sông chờ mong con nước lớn để nhờ dòng nước sông thu thay lời thơ đưa tiễn mình sẽ gặp lại nhau nơi bến hẹn sông chờ. Sông nước miền quê gắn bó từ bao giờ, dằm cỏ đông là dòng sông ước hẹn, tháng rộng năm dài anh vẫn nặng niềm thương, thương ngọn rau tắt đất quên, thương lúa mạ mảnh vườn bến nước, thương mấy tóc mẹ hiền vết dây, thương bàn tay em gái đưa đò. Sông em cuối sông uống chung dòng nước dàm cỏ đông, thương nhau ta đợi trong mùa tới em đón anh về thỏa chờ mong, anh đợi anh trong từng con nước nâng khi mây mùa thu chờ nắng thu về. Bìm bịp kêu nước lớn anh ơi, đã ba mùa lúa mình chưa lần gặp lại. Anh đầu sông, em cuối sông, một người chờ đợi nhớ mong một người.
Thank you.